Nhắc đến Nhật Bản, nhiều người thường nghĩ ngay tới sự phát triển hiện đại của Tokyo, cùng những phong cảnh tuyệt đẹp như núi Phú Sĩ, hoa anh đào. Tuy nhiên, còn một sự lựa chọn khác dành cho tim gan dạ có thể đến tham quan, đó chính là bệnh viện Ma Fujikyu nổi tiếng. Bệnh viện Fujikyu, Nhật Bản nằm ngay dưới chân núi Phú Sĩ. Trong hành trình thám hiểm núi Phú Sĩ, biểu tượng nổi tiếng của Nhật Bản, có thể dành thời gian để trải nghiệm một thử thách mới tại bệnh viện Fujikyu. Bệnh viện Fujikyu đã từng là một bệnh viện lớn và hiện đại nhất Nhật Bản. Nơi đây thu hút rất nhiều các bác sĩ tài năng hàng đầu của Nhật Bản đến để nghiên cứu, khám và chữa bệnh. Tuy nhiên, bệnh viện đã từng xảy ra một vụ việc xấu xa làm kinh hoàng cả đất nước. Mặt trời mọc, người ta đã tìm thấy những thùng gỗ chứa hàng loạt xác chết được giấu kín trong một căn phòng bí mật. Theo đó, giám đốc bệnh viện và nhiều bác sĩ đã tham gia đường dây buôn bán nội tạng của bệnh nhân một cách bất hợp pháp để kiếm lợi nhuận. Những nạn nhân này sau khi bị lấy hết nội tạng, xác họ bị ném ép vào trong các thùng gỗ lớn để tránh bị phát hiện. Theo như lời đồn đại, hồn ma không thể siêu thoát của các nạn nhân vẫn luôn quanh quẩn bệnh viện. Sau này, những y bác sĩ thất đức đều lần lượt chết một cách bí ẩn hoặc gặp tai nạn bất ngờ. Nhiều người cho rằng những oan hồn bị oan uổng nên đã quay về báo thù. Sau nhiều chuyện rùng rợn xảy ra và được lan truyền rộng rãi, bệnh viện này không còn người đến khám và bị bỏ hoang. Nhiều người nói rằng thỉnh thoảng đi ngang qua nơi này vẫn nghe tiếng thét la hét van xin của con người văng vẳng bên tai. Rất ít người dám bén mảng tới nơi đây. Vào những năm 2000, có một nhóm nam thanh niên cố gắng tìm hiểu về nơi này. Kết quả 6 người trong nhóm đều bị mất tích bí ẩn. Người ta tìm thấy một thi thể của họ trong bệnh viện. Đến nay, cái chết của họ vẫn là một bí ẩn. Cảnh sát thành phố đã khuyến cáo người dân không nên đi qua khu vực này. Và ngay sau đó, một ý tưởng táo bạo đưa ra, biến bệnh viện này thành địa điểm khám phá, tham quan cho những vị khách muốn thử cảm giác mạnh. Những người thực hiện dự án hồi sinh bệnh viện Fujikyu đã dồn hết tâm sức của mình để tạo nên cái ngục tối, căn hầm và cạm bẫy đáng sợ nhằm mục tiêu dọa người. Trước khi đặt chân đến Fujikyu, nhiều người tỏ ra khá bình tĩnh, nhưng khi tận mắt chứng kiến khung cảnh bệnh viện, bạn sẽ phải suy nghĩ lại. Không gian ở đây khá u ám và cũ kỹ, gợi lên cảm giác rùng rợn. Du khách can đảm tới đây khá đông, nhưng khác với những căn nhà ma khác, mỗi lần vào tham quan bệnh viện ma ám này, chỉ 3 người được phép vào đồng thời cùng lúc, và sẽ phải mất gần 1 tiếng đồng hồ mới có thể trải nghiệm hết được ngôi nhà ma mị này. Trước khi bắt đầu hành trình, các vị khách sẽ phải ký giấy chứng nhận tình trạng sức khỏe, và nếu xảy ra tình huống xấu, bên quản lý bệnh viện sẽ không chịu trách nhiệm. Không có bất kỳ lộ trình cố định nào để chỉ dẫn cho khách. Mọi người tự do khám phá bệnh viện. Mọi người vẫn cần tối thiểu 50 phút để kết thúc hành trình khám phá bệnh viện ma ám này. Trong các phòng bệnh mục nát và xuống cấp, khách tham quan sẽ không thấy những cảnh tượng hãi hùng khiếp đảm. Có rất nhiều tình tiết nhỏ hồi hộp và ly kỳ khiến đủ để người tham quan quên đi rằng đây chỉ là đơn giản một trò chơi, và bạn hoàn toàn vô thức bước vào nỗi sợ hãi không giới hạn. Theo đó, nhiều căn hầm, cạm bẫy và hiệu ứng đáng sợ được người thiết kế dựng thêm để tăng độ rùng rợn cho cái bệnh viện này. Những cánh cửa sổ được thiết kế riêng cho khách tham quan tự tay mở để họ có thể trải nghiệm được các tăm tối và kinh dị. Ngoài ra, các nhân viên hóa trang cũng được gài gắm ở một số vị trí khiến cảm nhận của du khách thêm chân thực. Ánh đèn xanh đỏ chập chờn cũng mang lại nỗi sợ vô hình cho người tham quan. Bệnh viện gồm 2 tầng,
và không có một lối này đi cố định. Những căn phòng bệnh được thiết kế rùng rợn, vào đó là hiệu ứng âm thanh với tiếng la hét và rên rỉ vang trong bệnh viện. Tìm vào một trong những căn phòng, bạn sẽ thấy cảnh đáng sợ la liệt trên giường bệnh, thậm chí cả trên tường. Ngoài ra, các nhân viên hóa trang thành những thây ma y tá đột nhiên xuất hiện để kéo bạn vào phòng phẫu thuật, hay vô số những bóng ma bệnh nhân chặn đường hay đuổi theo để khiến cảm nhận của du khách thêm chân thực. Hiệu ứng ánh sáng xanh, đỏ chập chờn, len lỏi, mập mờ cùng mang lại nỗi sợ vô hình cho khách tham quan. Những khách tham quan thực sự có cảm giác như mình chính là những nhân vật trong các bộ phim kinh dị khi bước vào ngôi nhà ma này. Một khách tham quan tới bệnh viện ma ám này đã từng kể lại rằng: tôi thật không khỏi thích thú và bị cuốn hút theo những con đường, những bậc thang, những căn phòng bệnh tối om trong bệnh viện. Bạn chỉ có thể chiếu đèn vào mới thấy có gì bên trong. Chiếu vào từng góc trong bệnh viện là từng tiếng tim đập ngày một rõ hơn. Chiếu và chiếu, đồ dùng y tế đầy màu đỏ, giường bệnh có xác chết, góc tường có bệnh nhân đang ngồi xe lăn và bất thình lình bệnh nhân đó di chuyển tay đẩy bánh xe và đuổi theo bạn. Tiếng la hét cùng với tiếng thở hồng hộc để chạy thoát thực sự đã cuốn hút tôi. Bệnh viện ma ám này ở Hải không giới hạn từ lúc bắt đầu cho tới khi kết thúc. Tuy có 3 con đường khác nhau để khám phá bệnh viện, nhưng có lẽ ai cũng sẽ có chung một trải nghiệm và số phận, đó là ra khỏi bệnh viện sau khi bị đe dọa đến gào thét khổ sở và thảm thiết. Cái ngôi nhà ma này thực sự là một khu vực đầy rùng rợn và ly kỳ. Để thử mức độ dũng cảm và sức chịu đựng của khách tham quan. Chính vì độ đáng sợ tột cùng đó mà trong bệnh viện luôn có các quầy trợ giúp dành cho những ai không còn sức đứng lên nổi và bị lạc đường. Các nhân viên phụ trách sẽ hỗ trợ đưa khách ra khỏi bệnh viện. Địa điểm bệnh viện ma ám Fushigi này hoàn toàn là sự lựa chọn phù hợp để thử cảm giác mạnh rùng rợn dịp Halloween. Một người Nhật sau khi tham quan khám phá bệnh viện này đã chia sẻ rằng bạn của anh ta chỉ cầm cự được đúng 3 phút từ khi bắt đầu bước vào bệnh viện và phải nhờ đến sự trợ giúp để thoát khỏi đây.